cái đấy thì phải hỏi 2 ngày để cho con chịu. Dạ. Vâng, nếu họ đủ hữu duyên thì họ, nếu mà chư thiên nó đồng ý thì họ vẫn nói chuyện được. Thầy cho con hỏi nguyên nhân dẫn đến sinh tử luân hồi là gì ạ? Dạ, nguyên nhân do vô minh. Do vô minh. Và dạ, do duyên sanh, nói chung là 12 nhân duyên. Tại vì được. Vâng, có khi là làm nghiệp ác, chư thiên họ không thấy người này ác, họ không giúp nữa, họ không tạo điều kiện cho họ, nói chung là họ bỏ rơi, thì khi đó thì những cái quỷ thần khác đã không có người bảo vệ thì quỷ thần khác họ sẽ phá phách mình để lại không bảo vệ. Nếu mà mình làm điều thiện và điều tốt, có chư thiên, có những vị thần thiện hộ mệnh như mình thì những cái vị ác không xâm phạm thì giúp đỡ mình được mà. Nhờ như thế cũng là giúp rồi. Là gì đó. Nghiệp lực thì thân nghiệp, khẩu nghiệp, ý nghiệp. Dạ, còn nghiệp thức thì nếu như mà con cũng không nghe trong kinh sách nói, nhưng mà do thức của mình trong ấy thì có sắc, thọ, tưởng, hành thức. Không biết có nói thức đó hay không, hay là thức nghiệp thức thì thức duyên danh sắc. Trong 12 duyên đấy cũng có thức ở trong đấy, trong 5 uẩn cũng có thức ở trong đấy. Nhưng mà nghiệp lực thì có ba nghiệp: thân nghiệp, khẩu nghiệp, ý nghiệp. Vâng, được tiêu trừ một thời gian sau để họ sẽ nghe, họ không thất sanh nữa. Bình thường giờ mình nói họ vẫn thất sanh đúng không? Nhưng mà mình thọ trai giới, mình làm công đức, mình công quả, mình tu giới, mình tu thiền, mình phát nguyện vô thường đến đẳng giác công đức của mình, rồi đến một thời gian rồi được tiêu trừ rồi mình nói họ nghe là tiêu trừ được mà. Trước nói không nghe, nhưng mà sau một thời gian mình hành trì công đức của mình thì mình nói họ lại nghe, là chứng tỏ là tiêu trừ. Có cái mà nghiệp mà họ nặng quá, nếu mà công đức của mình chưa đủ thì cũng có thể là chưa tiêu trừ được. Nhưng mà nếu mà nghiệp họ nhẹ, công đức mình làm lớn thì có thể tiêu trừ trong hiện tại. Dạ, nhưng mà cho dù làm như thế nào nhưng mà cũng có tiêu trừ, nhưng mà nhanh hay chậm. Dạ, như là dạ thưa sư, một ngày hành thiền bao nhiêu tiếng thì được gọi là tinh tấn nhỉ? Dạ, một ngày hành trì liên tục 24 trên 24, không có thời gian nghỉ mới tinh tấn. Dạ, như là thì không thầy, vì sao cái việc và loại bỏ tâm phân biệt lại quan trọng kiểm trình tu? Dạ, cái đấy kham nhận để đem lại an lạc, bình đẳng hay đem lại trí tuệ. Dạ, nên là phải bình đẳng. Xem cái đấy là những một trong cái hạnh đấy rất là quan trọng, mình cũng phải kham nhận tập cho được, vì khi đó nó mới tranh. Nhưng còn mình tật đố thì không bao giờ chứng được thiền định, mà không chứng được thiền định thì đồng nghĩa là không có trí, không nảy sinh. Dạ vâng. Để giúp con là con dĩ nhiên là con cũng chỉ mới tập học thôi, rất là non nớt và sẽ phạm giới nhiều lần. Thầy có thể hướng dẫn con cách nào để sau này nhỡ con phạm giới tiếp thì con không đau khổ dằn vặt nhiều như thế nữa không ạ? Vâng, mình sám hối với lại chứng kiến, tránh tư duy lần sau đừng có phạm giới nữa, sửa đổi để chánh niệm hơn, không để thất niệm nữa. Lần sau quyết không có phạm cái giới này nữa để sửa đổi lần sau. Mong lần mình với lại những người khác cũng đừng có sai phạm giới như mình. Tại vì khi mình đã biết giới rồi thấy sai phạm, thấy đau khổ hơn, nên là mình không để cái đau khổ này xảy ra đối với mình nữa. Mình kiên quyết, mình tinh tấn, mình siêng năng, mình đặt niềm tin thì mình chánh niệm thì nó không có phạm giới cho mình, hạn chế. Nhưng mà mình phải sám hối những cái mình đã sai phạm. Gì đó khi một người không hướng về tu tập, không đi giới thì có thể gặp nói chuyện hay hỏi ý kiến các vị chư thiên được không ạ? Vâng, nếu họ đủ hữu duyên thì họ, nếu mà chư thiên nó đồng ý thì họ vẫn nói chuyện được. Dạ, chư thiên nó không đồng ý thì chịu. Dạ, chư thiên. Con có nghe một người nói là khi thầy ngồi thiền ở Nha Trang thì thầy có gặp hai vị chư thiên tóc đỏ giống với hai người Phật tử đã tới đảnh lễ thầy khi ở Thái Lan.
không biết có không ạ? Cái đấy thì nói chung là cũng chắc thì họ cũng phải là chư thiên, nhưng mà hay là không phải là chư thiên, nói chung là một cái cảnh tượng nào như mọi người ngủ một giấc mơ nhìn thấy người này người kia, thấy cái chuyện bình thường mà không vấn đề gì. Dạ. Nhưng mà nếu mà chư thiên mà giống người đó cũng tốt, mà không giống cũng tốt, đừng có quan tâm đến những cái gọi là ở cái trạng thái cái đấy không phải là hành thiền hay là cái gì, cũng giống như mọi người ngủ mơ thấy người này người kia, không có gì lạ cả. Dạ. Thì khi chúng ta chọn chính và tán thán cái người không nghiên cứu từ kia thì có bị đọa địa ngục không? Vâng, mình tán thán theo người không giữ giới vẫn đọa địa ngục. Dạ. Tán thán người đáng được tán thán, tán thán người không đáng được tán thán cũng bị đọa. Dạ. Tán thán ai cũng bị đọa, tại vì họ làm ác và mình tán thán để ủng hộ khuyến khích họ làm ác thì mình cũng quý dục tiếp tay, mình cũng bênh che bảo vệ cho họ vẫn bị đọa. Người thì là địa ngục nhưng mà không có ai giúp làm công đức hồi hướng để nhanh thoát ra khỏi địa ngục, thì từ giúp mình thoát ra khỏi địa ngục bằng cách gì ạ? Vâng, họ phải chờ hết nghiệp ở địa ngục rồi họ tự thoát ra thôi. Nếu mà họ có trí hay có thiền căn thì hay ở trong đấy họ có ước nguyện, họ phát nguyện tâm, họ tu hành được. Nếu vô minh không ngăn che họ thì họ tự thoát, họ tự họ trì giới, tự họ phát nguyện, tự họ thiền định, tự họ trí tuệ họ thoát ra. Nhưng nếu mà không tự họ được thì phải chịu hết nghiệp, hết nghiệp lực, hết cái nghiệp quả đó thì họ lại thoát ra. Dạ. Bố dặn là giết cha, giết mẹ, giết một vị A La Hán, làm thân vật chảy máu và chia sẻ tăng đoàn, thì vi phạm phải những trong tội đó thì có bị trả nghiệp luôn ngay trong kiếp này hay phải chờ đến kiếp sau và những kiếp sau nữa. Cũng do duyên, chẳng hạn như là một người mà phạm tội đọa địa ngục mà đời trước họ cũng dường nhiều hay to lớn, hay là họ thành Bồ Tát hay thành Phật hay là cái gì đó, thì nói chung là cũng đều do duyên trực tiếp hay gián tiếp, và cũng đều do cái người đó như thế nào, tội nặng hay ít, hay là có thể là cũng trực tiếp hay là cũng có thể là một đời sau, chứ cũng không nhất định là phải làm ngay trả ngay, có cái thì trả ngay, do duyên thôi, chứ mình cũng muốn biết trường hợp, nó phân nhiều trường hợp ở trong đấy. Dạ, ai gì đó. Tu 13 hạnh đầu đà của thầy, các thầy sư khác đấy, các thầy sư khác là có rất nhiều cách ngày khác nhau, thì nó khác nhau ở chỗ nào, tại sao thầy phải chọn cái 13 hạnh đầu đà này để tu ạ? Vâng, cái đấy thì nói chung con thì không phải những cách bình thường nữa, con cả 13 hạnh đầu đà, cả nhiều hạnh, có hạnh nào con cũng tu hết, tổng trì luôn, nhưng không phải mỗi 13 hạnh. Dạ, Tịnh độ cùng pháp môn tu hành, mình có duyên ở đó mình tu hành ở đó cũng tốt đẹp. Dạ. Và gì rồi có tín là được. Dạ. Gì được rồi. Ngài Quán Thế Âm Bồ Tát và ngài Đại Đức Bồ Tát, ngài Quán Thế Âm Bồ Tát từng nhị căn thiên không để tập, và ngài Đại Đế Chí từng tu nhất tâm tâm tịnh niệm thiết với tự tâm khai đắc, thì con xin thầy giải thích cho sao là tại vì sao mà họ không được 60 căn thôi là vì dùng gì ạ? Cái đấy thì phải hỏi 2 ngày đấy nha, con chịu. Dạ. Bởi vì chúng ta là niệm Phật thì hầu hết chúng ta phải tập trung vào cái nghe, thì dạ, khi nghe, nhưng mà mình nghe kinh sách hỏi về Quan Thế Âm với là Thế Chí thì phải gặp trực tiếp họ, về hỏi tại sao, chứ con không biết họ tại sao được. Nếu mà hỏi con thì con mới nói được. Dạ. Con hỏi thầy đã. Nhưng mà hỏi con đâu có tu hành nữa đâu, hay là giống như thế đâu, con đâu trả lời thay họ được. Dạ, nên là nếu mà họ có căn duyên như thế thì họ hành như thế. Chẳng hạn như con có hành căn duyên 13 hành đầu đà hay là một số hạnh khác thì con có duyên như thế. Dạ, thì mình chỉ biết thế thôi, chứ mình nói tại sao phải phân tích họ như thế thì phải gặp trực tiếp họ nói cho mình thì tốt đẹp. Nếu mà mình muốn gặp họ thì phát nguyện rồi gặp họ thôi. Được. Gì được rồi. Dạ. Con đọc kinh, sao con đọc kinh nhớ mà không chịu, mà con đến thầy con thì giảng là con thích nghe giảng mà con nhớ rất lâu, thì có cái kinh như nào ạ? Con thích nghe thì ngày nào con cũng thích đến với nghe các thầy như này, thì con nhớ cực kỳ lâu, là con đọc kinh mà không quên được.
Cái đấy thì nên là mình phải tác ý tư duy, đó là giờ mình làm sao mà để mình đọc kinh mà mình cũng nhớ được nữa, không cần phải đến chỗ con nghe nữa, đọc kinh nhất là mình hiểu là tốt đẹp rồi. Dạ. Nhớ được. Con còn ước nguyện cho mọi người đọc kinh nhớ được gì gì được Phật cả thôi. Nhớ. Vâng, nên nhớ tốt đẹp hơn, tại vì trong kinh sách là có nhiều cái mình cần hiểu, cần tốt đẹp. Liệu nghĩa kinh thì làm đem đến cho con đường tu tập cho mình. Nghe nhiều kinh sách, đọc nhiều kinh sách, đa văn trì giới là tốt đẹp nhất, khai mở trí tuệ cho mình. Gì đẹp Phật. Con thường nghe thấy là thân nữ có 5 điều chướng ngại: không được làm đại tinh vương, không được làm đế thích, không làm điều chuyển luân thánh vương, ma vương, và cũng không được làm Như Lai. Con đọc trong kinh Pháp Hoa thì có một phẩm có tiểu long nữ, thân nữ con của Long Vương, và còn rất là ít tuổi, căn tính lanh lẹ, chỉ trong phút chốc mà có thể trở thành Phật ở cõi khác. Thế thì tại sao lại nói là thân nữ có 5 điều chướng ngại và có một điều cuối cùng là không được trở thành Như Lai ạ? Vâng, họ trở thành Phật ở cõi khác chứ không phải Phật ở cõi này. Họ phải tác sanh về cõi khác, sanh một vị nam ở cõi khác. Họ mới thành chuyển tiếp rồi. Chuyển tiếp khi đó họ không phải là Long Vương nữa, họ một vị thiên tử khác thì họ mới trở thành sinh Phật được. Gì đó thầy ơi, hỏi bạn người Malai này thì anh có với thầy cầu nguyện cho thầy trong bình an, sức khỏe, mong rằng thầy sẽ đưa được. Thầy cho con hỏi là trong thiền định thì thầy quán thì thầy thấy cái gì ạ? Dạ, trong thiền định thì con này chưa vào thiền định, con chỉ tập học theo bát chánh đạo tứ chính thần tứ niệm xứ thôi. Giờ tập quán để làm sao mà bỏ quán thân thọ tâm pháp, hay là ngăn ác diệt ác để cho nó giảm bớt tham bớt sân, với lại kiên trì tu hành tập học cho mình để giảm bớt. Nói chung là mình sống bộ hành, mình sống ở những chỗ nào mà qua một ngày một đêm mình thấy được an lạc hạnh phúc, không lo âu, ít phiền não là thấy hạnh phúc rồi, là được rồi. Quán như thế là dần dần mình cứ nghĩ như thế. Gì được rồi. Như vậy thì tại sao tất cả mọi chúng ta thì chạy như vậy thì Vâng, mọi người chạy theo cái quả làm ăn hay là dục tham ở đời thì mang theo quả ác nghiệp đi, còn những người tu hành mà họ tu được thì họ mang theo quả thiện nghiệp đi. Gì Cảm ơn thầy. dạ. Khởi nghiệp thì có bạn đồng hữu mà họ niệm đẹp sắc. Vâng, niệm Phật, một cái người đó mà niệm Phật 10 niệm không gián đoạn tốt đẹp thì vẫn được vãng sanh, tỉnh táo minh mẫn. Người hộ niệm hướng cho họ là đừng có tham, đừng có rân, đừng có si nữa, đừng có tham đắm thế gian ở đời nữa. Họ hướng về vãng sanh Tây phương, cái người mà niệm Phật hướng nhất cho họ về đó thì chắc chắn họ cũng tốt đẹp. Khi thần thức ra khỏi thân thì lúc là nhìn thấy thân như là sắp chết, thì vậy thì lúc đấy có bị gì ạ? tức là khi ngủ có lúc là thần thức nó ra khỏi thân, dạ. nhìn thấy cái thân nó giống như cái sắp chết, thì có sao? Như thế có sao ạ? Cái này rồi mình trở lại bình thường có sao đâu. Dạ, thấy mọi người thấy không sao đúng không? Nhưng mà có khi là ra rồi nó không quay lại được, nó chết rồi mang này nó cũng tái sinh mang thân khác thôi, hay là nó được giải thoát. Nói chung cái đây khi ngủ đấy bình thường không có vấn đề gì. Nếu mà nó đi xa nữa thì là hiện tại mình phải sử dụng vào nó cứ ở cái cảnh giới đó rồi nó cũng đi theo nghiệp của nó, hết cái cảnh giới đó rồi nó cũng tái sinh lại, không thoát khỏi, trừ khi nó A La Hán, nó thiết bàn, nó giải thoát. Cho dù có cảnh giới chư thiên hay đi đâu rồi nó cũng trở lại hết rồi, nó cũng tái sanh luân hồi thôi, không chạy đâu cả. Còn nếu cái thần thức của con nó nghĩ mà thì nó phát hiện nó về dây phượng Lại càng tốt đẹp. Dạ, các bạn là lúc đó nó tỉnh thức, chứ nó mù muội thì nó không về được. Dạ. Thầy nếu mà cái đây không thường nghe thì chia sẻ là bố thí tiền nhớ và tu tiền là con đường tạo nước
nhưng mà con thì chưa được giỏi tu thiền. Có lúc con nghe thầy nói tu thiền, là tu thiền, nên là tu thiền ấy, thiền định. Thiền đấy, thiền định ly dục ly ác bất thiện, đi vào bát chánh đạo, hay là đi giới định. Muốn tu thiền được thì phải tu giới đã, giữ giới rồi mới có thiền định được. Dạ ai gì thật. Dạ tỷ một vị thánh thì còn đau mà còn vâng, một vị thánh mà nếu mà mang thân này, chịu nghiệp của thân này hay là cái gì chỉ thân thôi, nhưng mà tâm họ không có đau khổ nữa. Đó là một thánh ở nào họ cũng kham nhận hạnh phúc, gọi là họ đã đạt được gọi là A La Hán lâu tận, gọi là khổ diệt rồi, không đau khổ đâu. Dạ. Còn nếu mà họ còn đau khổ thì không phải A La Hán. Gì đâu phải gì. Thì trước đây là thầy độc cư, nhưng mà bây giờ thì phải thì tu tập mà ở trung tâm này, dạ. Khắp thế gian nó hiện hữu nhiều quay chụp xe rồi visa các kiểu này thì cái phiền như này cũng có phiền não, nhưng mà ở trong cái phiền não này mình vẫn độc cư. Dạ, mình vẫn vui vẻ. Mong làm sao mà mọi người tới cùng mình đủ duyên để bình đẳng, xem mọi người giống như cha mẹ người thân của mình vui vẻ. Tại vì mọi người tới rồi mình không hoan hỉ quan nghênh, nhưng mà cha mẹ mình đến thì sao? Dạ, như thế mà mình không lo lắng, không có gì thì mình vẫn độc cư. Còn mà mọi người tới mà mình tham, mình sân, mình si là mình không độc cư. Còn nếu mà mình ở trong rừng, trong núi không gặp ai cả, nhưng mà mình vẫn tham, mình vẫn sân, mình vẫn si thì không độc cư. Cho dù chỗ nào đi chăng nữa mình không tham, không sân, không si thì mình độc cư. Chứ không phải trốn nên là mình độc cư được. Dạ, như thế. Giống như giai đoạn ban đầu thì tôi thấy thầy không thực sự là những cái tên nó quay nghi lắm, nhưng mà gần đây thì tụi đến quá mà lòng tụi tôi của thầy nó thấy là cái việc kiếm. Đúng rồi, cái ký tên nói chung là con cũng muốn cho mọi người vui vẻ, hạnh phúc. Mọi người tới mà không ký tên cho mọi người thì mọi người buồn, nhưng mà một người rồi lại nhiều người tới rồi lại làm cái chuyện nó thành ra cái kiểu khác. Chẳng hạn như 1-2 người mà mình không để ý gì thì nó không có sao cả, nhưng mà bình thường gặp đây là do có cái truyền thông nó mới như thế này. Nếu mà không có truyền thông thì không ai biết. Gặp nhau thì cái chuyện bình thường thôi, nhưng mà con cũng nói là cái việc ký tên hay, nhưng mà mọi người phải hợp thời đúng chỗ nào, chứ vừa mới chạy ra cái ký tên lên. Dạ, với lại ấy thì cũng nói chung là con này không có ngại gì, nhưng mà cái chỗ đông với lại nó không có kịp cái thời gian. Cái thời gian đang đi bộ hay là đang làm gì mới ra, cái mà khi 1-2 người thì mình kịp không sao cả, nhưng mà nhiều người tới là giúp cho người này nhưng mà người kia không giúp được, lại buồn cho người khác. Thì con nghĩ đấy là làm sao mà mong cho mọi người hiểu cho là làm sao mà mọi người không khí mà vẫn vui vẻ, hạnh phúc là tốt đẹp. Dạ, gì được. Thứ hai là tất cả các vị Bồ Tát đó có thể là mượn một cái xác phàm để mà có thể đến với thế gian để mà phá độ chúng sanh hay không thưa thầy? Còn cái mượn xác phàm này lại chiếm của người ta thì chắc chắn họ không mượn rồi. Nhưng chỉ có ma hay mượn xác phàm để làm cái điều, còn hay là họ mượn những cái gì đó thì ít. Nhưng mà Bồ Tát thì họ xuống là có thể là trong hình tướng cư sĩ, hay là tu sĩ, hay là Phật, hay là ma vương, nói chung là đủ thứ ở trong ấy. Nhưng mà các vị đó thì họ hóa thân được. Dạ, họ có thể hóa thân họ xuống. Dạ, muôn tùy theo cái vị đó, tùy theo cái hợp thời mà họ độ, họ nguyện được xuống họ độ thì họ làm sao mà họ mượn cái phương tiện nào cho phù hợp. Dạ, do cái phân xác người đã chết đó, rồi khi mất đó mà nghiệp 15-16 ký nó mềm mại gì nó được giải thoát. Khi niệm Phật ấy, thì khi họ đã chết ấy rồi thì nói chung là mình nên làm bố thí, tiêu tu thiền, trì giới tu thiền để có công đức hồi hướng cho họ. Họ đi rồi mà, kể cả niệm đó cũng tốt, nhưng mà mình nên làm nhiều công đức cho họ để có công đức rồi mình hồi hướng thì tốt đẹp hơn. Bây giờ khi mà họ đã đi đọa địa ngục rồi
hay là tái sanh vào cảnh giới khác rồi mà mình vẫn đứng ở đó mình hồn niệm thì chắc không kịp nữa. Như ý con hỏi là cái người ta thường nói về Phật 10 mấy tiếng mà chứ không. Vâng, mình cứ có được niềm thì nghe nói là nó có kết quả tốt không? Cái đấy thì có người có kết quả tốt, có người không có kết quả tốt, chứ không phải là ai cũng 100% được. Do duyên, có cái người đó có phước, đủ phước hay không đó. Chứ có người cũng hồn niệm nhưng mà không được, có người hồn niệm lại được. Nhưng mà muốn được cho họ thì trong gia đình dòng tộc phải làm công đức này là chắc chắn thôi. Ai gì được. Đạo thì má con muốn hỏi là một hành giả có cần thiết phải thực hành tất cả 37 phần hay chỉ cần chọn một pháp môn thích hợp căn cơ, chẳng hạn như tứ hiện xứ hay là tứ chánh cần hoặc là bát chánh đạo vân vân để đạt giác ngộ và giải thoát? Vâng, nói chung là những cái đấy phải kết hợp có chánh kiến, chánh tư duy, bát chánh đạo. Trong cái bát chánh đạo đó nó có 37 phẩm trợ đạo đó hỗ trợ thì nó mới đầy đủ được. Giờ chỉ tập một cái thì nói chung là cũng chưa đầy đủ. Nếu mà một cái mà đã đầy đủ thì Phật không nói những cái đó ra. Có 37 phẩm trợ đạo mình cũng tu hết 37 phẩm trợ đạo. Có bát chánh đạo mình cũng tu hết, đừng có bỏ cái nào cả. Chứ đừng có nói tôi chỉ có một cái là được rồi thôi, không cái khác nữa. Có khi là một cái mình cũng đủ rồi, nhưng mà để cho chắc chắn cái gì Phật bài người mà tu theo bát chánh đạo 37 phẩm trợ đạo nó hỗ trợ liên quan lẫn nhau. Chẳng hạn như phải tu tập 7 chất chi, phải tu tập 4 nhi không, hay là những cái đó nó mới định được, chứ tôi chỉ cần một cái là chưa đủ đâu. Nên là phải hành trì hết. Ở trong đấy chẳng hạn như là dạy bát chánh đạo theo tôi mỗi tu chánh kiến không được, phải 8 cái mới đủ. Ai gì là Phật. Có nhiều khi nói là Phật dạy là kêu tu mỗi pháp môn tứ vô lượng tâm, gọi là từ bi hỷ xả đấy, kêu mỗi tu mỗi từ bi là được, không cần 3 cái kia. Nếu mà chỉ cần một cái kia thì Phật không nói thêm 3 cái kia làm gì cho thừa ra đấy. Nên là phải đủ 4 cái của nó thì mới đầy đủ được. Ai gì là Phật. Lần đầu cô thì vô nghĩa địa cô có sợ không? Vâng, lần đầu cũng có sợ nhưng mà sau rồi quen thì thành không sợ nữa. Con muốn câu bà sư hôm nay con đi lạc vô nghĩa địa. Vâng, ai gì Phật. Mọi người vào đó thì cũng giống như cha mẹ mình có giới, mình giữ giới, mình làm chuyện thì mình không sợ. Như hôm trước cái ngày đầu tiên luôn con xin theo hạnh đầu đà, cái ngày đó con ngồi thiền mà tiết về được 3 tiếng 15 phút. Khi đó ngày trước đó con chỉ 40 phút thôi. Vâng, chào thu. Vâng. Dạ thưa sư, lúc sư còn tu ở chùa, sư có đi hộ niệm cho người sắp mất không sư? Không, con chưa đi hộ niệm cho người sắp mất nào cả. Con chưa không có cái duyên đấy. Con tu hành ở trong chùa rồi, con bỏ chùa ra đi hạnh đầu đà chứ con không có đi hộ niệm. Còn đám ma sư? Đám ma cũng chưa. Cái duyên mình không phải. Cái duyên đấy con cũng gặp đám ma thì cũng ước nguyện cho họ siêu thoát được hạnh phúc sớm, đầu thai lại làm người tu hành, gặp chánh pháp tu hành giải thoát. Cái này cũng bài cho người thân họ là làm công đức công quả để hồi hướng công đức cho người chết thôi. Con có tới đó cũng không giải quyết được cái gì. Ai gì là Phật. Nhưng mà con đọc thấy mọi người thường nói như vậy là không có hiếu, thì thầy có thể giải thích cho con được không ạ? Tại sao con đi xa gia đình không cảnh bao giờ con nhớ đến bố mẹ con cả? Vâng, có duyên mình thấy không có điều gì lo lắng, hay là thấy cha mẹ mình không có nguy hiểm gì, được sống hạnh phúc an toàn êm ấm rồi mình lo cũng bằng thừa, nên là mình đâu cần đâu. Chẳng hạn như giờ họ đầy đủ hết rồi, họ sống hạnh phúc rồi, mình đang đi làm việc khác rồi mình lo lắng, đúng không? Cũng có trường hợp như cha mẹ mà thiếu thốn, không có đầy đủ cuộc sống, hay là bị không có nhà ở hay cái gì mà mình bỏ họ thì là mình không có lo cho họ, hay là họ bị bệnh hay là mù lòa hay cái gì thì mình mà không gọi điện hay lo lắng cho họ là mình không có hiếu.
nhưng mà giờ họ khỏe mạnh bình thường họ tốt đấy thì mình đâu có cần thiết đâu, tùy trường hợp như nào mình ấy có hiếu, họ già cả họ không làm thì mình về chứ. Nhưng mà giờ mình đi như thế rồi ở xa nhưng mà mình không làm điều ác, không gây ảnh hưởng vô cho họ, không ai kiền cáo hay là không xáo động với họ là mình báo hiếu rồi. Mình sống đúng pháp luật, mình sống giữ giới, mình tu hành là mình đã báo hiếu rồi. Chứ còn mình không gọi điện rồi mình ra ngoài mình nợ nần rồi kêu họ đi trả nợ hay là bắt đền hay cái gì thì mình đâu báo hiếu đâu. Mình giữ gìn mình sống đúng 5 giới, mình giữ giới, bắt trai giới, mình tu hành có bố thí thiền định, trì giới, tu hành tất nguyện như thế là mình cũng báo hiếu. Gì đã phải trả hoặc là khi cha mẹ cùng sinh thành, chúng ta cố gắng làm sao để mà khuyên cha mẹ trên con đường tu hành cho tốt, mà cha mẹ mình đi trên con đường tu hành tốt đẹp đó, thì như vậy thì người con đó có thể thực hiện được cái chữ hiếu hay không vậy thầy? Và khi những người con mà không lo cho cha mẹ, không giúp cho cha mẹ trên bước đường tu hành, một khi cha mẹ qua đời thì tổ chức đám tang cho lớn mà mời người về hộ niệm như vậy thì có kết quả thầy cho. Vâng, nếu mà những cái người đó họ tới hộ niệm cho mình mà tốt đẹp, mà họ có công đức, có công quả A La Hán thì có kết quả. Nhưng mà những cái người mà họ vì danh, vì lời, những người họ tới họ đọc họ không có công đức gì thì không có kết quả gì. Tại vì khi mà mình có công đức hay là mình mới nói được. Nhưng mà giờ cha mẹ mình ở đời á, mà khi mà họ không cần họ đầy đủ về vật chất mà mình không giúp được cái gì mà họ không cần thì mình nói chứ mà mình để làm phiền cho họ đấy. Nhưng mà giờ cha mẹ mình còn sống ở đó, mình nên khuyến khích họ làm điều thiện, giữ giới tu hành, có công đức cho tốt đẹp. Nếu mà họ không nghe, không làm hay chưa đủ duyên gì đó thì mình lại làm công đức. Mình hồi hướng khi nào mà đủ duyên thì mình nguyện đem công đức cho họ đến những nơi an lạc, hạnh phúc để mình đền ơn sinh thành. Ơn sinh thành vì dưỡng dục cha mẹ rất là to lớn, rất là khó làm, nên là mình cố gắng hết sức thôi. Cảm ơn sự. Dạ, nên làm báo hiếu, ơn sinh thành cho cha mẹ, nhưng mà không phải là về cái vật chất hay là cái gì về vật chất giờ họ cũng đầy đủ rồi mình đem cho họ đâu được đâu. Chẳng hạn như giờ cha mẹ mình họ đầy đủ nhà, đầy đủ tiền, đầy đủ ăn uống rồi, giờ mình lại cho họ nữa thì đúng không? Cho họ những cái tinh thần, cho họ những cái tốt đẹp, những cái con đường đưa đến thiên, đưa đến giới luật, đưa đến trí tuệ, đưa đến thiền định. Giờ cho họ thêm tiền nữa thì cũng đâu bằng nhau gì đâu. Gì đặc Phật. Tại cũng vì và khi mình lại bật hiện tại thức từ, thức vi, thức thị, được xả có đúng không vậy? Dạ, như thế cũng tốt đẹp. 4 lại cũng được và nhiều lại cũng được, 1 lại cũng tốt đẹp mà. Gì đặc Phật. Tôi dạ. Sư, ví dụ mà một người mà sắp mất rồi, nếu mà mình ngưng bóp bóng để cho cái tim nó đập thêm á sư, mình ngưng là cái tim sẽ ngưng ngay lập tức, và mình bóp thêm thành đuổi cho tim nó đập. Như vậy thì có nên không Phật sư? Cái đấy thì mọi người thấy muốn nên thì nên hỏi cái người sắp chết á, tôi có muốn đập thêm không? Nếu có thì bóp chứ, giờ con như thế vâng. Tại vì con họ đồng ý thì nếu mà tôi muốn sống thêm, dạ gì được Phật. Cái đó thuộc về cá nhân của cái người đó hay là mình ấy. Dạ, mình thấy an lạc hạnh phúc thì mình giúp cho họ, mà chẳng hạn như họ chết rồi mà bóp đập thêm vài nhịp thì cũng có ý nghĩa gì đâu. Dạ, vâng.